Mưu trí của người. Ngày xưa, người và loài vật còn hiểu biết tiếng của nhau, chung sống trong một khu rừng có đồi cỏ tranh cao ngất, cây cối tốt tươi. Một hôm, người rủ cọp, gấu, nai và hoẳng cùng đi kiếm ăn. Nhưng khi kiếm được mồi thì con vật nào cũng muốn phần to. Gấu tranh ăn với cọp, lăn vào đánh cọp. Người thấy vậy mới đứng lên hòa giải và bảo rằng chúng ta ai cũng muốn ăn phần to hơn người khác. Như vậy thì không công bằng. Bây giờ tôi có cách là chúng ta thi tài với nhau. Ai làm cho chúng ta sợ hãi thì người ấy thắng cuộc và được ăn phần to hơn. Cọp, gấu, nai, hoẳng đồng ý thi tài. Sáng hôm sau, người cùng cọp, gấu, nai và hoẳng rủ nhau lên một ngọn đồi tranh. Hoẳng nhanh nhảu, trổ tài đi trước. Hoẳng co cẳng chạy một mạch từ ngọn đồi xuống chân đồi. Vừa chạy, vừa gân cổ gào to. Oát oát. Rồi chạy ngược lên ngọn đồi, hỏi cọp và gấu. Anh có sợ không? Gấu lừ mắt, trả lời. Ai thèm sợ cái giọng oan oát, còn hơi sữa của anh. Hoẳng thẹn quá, đứng đực ra như cây gỗ chết khô. Mặt đỏ gay. Đến lượt nai, chàng ta phóng một mạch xuống chân đồi. Miệng rống lên mấy tiếng khàn khàn. Úp, bép. Cọp, gấu, nghe nai rống, cười rủ rượi. Khi nai lên tới đỉnh đồi, thấy cọp và gấu cười mình, thì mắc cỡ quá, chạy núp sau bụi lao. Gấu tranh thi trước cọp. Chú ta chậm chạp, bò từ đỉnh đồi xuống, chốc chốc lại đứng dừng dưới gốc cây để vuốt đám bờm rậm phủ xuống mắt. Chú ta vừa thở, vừa khịt mũi. Lượt lên, gấu mệt quá, vừa bò, vừa thở. Tới đỉnh dốc, gấu ta dậm chân, học lên 2 tiếng. Khục, khục. Tiếng gấu học vang lên, vọng vào vách núi đá, thành tiếng ồm ồm, ghê rợn. Nai và hoẳng nghe tiếng học, co cẳng chạy trốn. Còn cọp cũng rợn tóc gáy. Người công nhận tiếng gấu học làm cho các loài vật sợ một ít. Đến lượt cọp, anh chàng theo thói quen vươn vai lấy thế, rồi cong đuôi nhảy vọt xuống chân đồi. Miệng gầm lên một tiếng vang động cả núi rừng. Chim chóc im hơi lặng tiếng. Hoảng hoảng hốt, đâm đầu rút vào bụi. Nai sợ run cầm cập. Gấu thì lắc lư 2 vai, miệng rên hừ hừ. Răng nghiến ken két, tỏ ý chưa phục hẳn. Lên đến ngọn đồi tranh, cọp rất tự đắc, cho là mình nhất định thắng cuộc. Ve vẫy khúc đuôi và giục người thi tài. Người giao hẹn.
Khi tới chân núi, tôi lên tiếng. Nếu các anh sợ, thì kêu to lên, để tôi biết chừng. Còn các anh không sợ, thì cũng bảo cho tôi biết. Nói xong, người xuống chân đồi, nhặt gốc lao khô, xếp quanh đồi, rồi lấy đá, đánh lửa, châm vào đốt gốc lao. Ở trên đồi, gấu và cọp nghe tiếng người đi đập đá chan chát, thì thi nhau cười chế giễu. Nai Hoẳng cũng cười theo, cho là người không làm nên trò trống gì. Cọp nóng an gọi to. Người ơi, chúng ta không sợ cái tiếng chan chát yếu ớt ấy đâu. Mau lên chia phần cho ta để ta còn về hang. Mặc cho cọp gào thét, người ra sức châm lửa đốt các bụi lao. Lửa gặp gió bốc cháy to ngùn ngụt, lan lên đến ngọn đồi. Đang mãi cười không chú ý, cho nên khi lửa đến gần, cọp, gấu, nai và hoảng mới biết. Chúng hoảng hốt, cong đuôi chạy. Hoảng nhanh chân chạy thoát, nên đến nay bộ da vẫn còn giữ nguyên màu vàng óng duyên dáng ngày xưa. Nai cũng may mắn chạy thoát, nhưng bộ mã đẹp bị áo khói đen một ít. Cọp chạy sau nên da cọp bị cháy loang lỗ. Gấu chậm chạp nhất nên bị lửa thui cháy mất bộ mã, mình đen như than. Đến nay mọi vật đều sợ lửa và mưu trí của người. Câu chuyện của chúng ta hôm nay đến đây là hết rồi. Các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những câu chuyện tiếp theo nhé. Xin chào.